Bằng cách nắm rõ những ưu và nhược điểm của 3 phương pháp triệt lông phổ biến dưới đây, các nàng chắc chắn sẽ có được một quyết định làm đẹp đúng đắn và phù hợp hơn cả với nhu cầu của bản thân. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Triệt lông ở thời điểm hiện tại được coi là nhu cầu làm đẹp của phần lớn chị em ở mọi lứa tuổi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lý do là bởi việc loại bỏ đi phần lông trên da đem tới một vẻ ngoài ưa nhìn, cuốn hút hơn, đồng thời khiến làn da sáng mịn, tươi tắn hơn, đặc biệt là những vùng da lên nhiều lông như nách, cánh tay, bắp chân hay đặc biệt là vùng tam giác, còn gọi là vùng bikini. Triệt lông hiện tại được coi là nhu cầu làm đẹp của rất nhiều chị em. Thế nhưng, không ít nàng đang rơi vào tình trạng mông lung không biết nên lựa chọn phương pháp nào trong 3 phương pháp phổ biến hiện nay giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, với rất nhiều các phương pháp triệt lông ngoài kia, chắc hẳn nhiều nàng sẽ cảm thấy mông lung trong việc lựa chọn ra một phương pháp phù hợp với nhu cầu của bản thân. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, sẽ nhìn vào những điểm cộng và điểm trừ của từng phương pháp để tìm ra lời giải đáp cho thắc mắc đó. Phương pháp cạo lông. Cạo lông là phương pháp được nhiều chị em nghĩ tới đầu tiên khi có nhu cầu loại bỏ vùng lông thừa trên da. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bằng một công cụ duy nhất là dao cạo, chị em có thể dễ dàng dọn sạch violon mà không cần hề tốn kém hay mất công sức chuẩn bị. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cạo lông là phương pháp đầu tiên được nhiều chị em nghĩ tới khi có ý định triệt lông. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cụ thể, dưới đây là những ưu điểm tuyệt vời của phương pháp này: nhanh gọn và đơn giản. Chỉ cần có sẵn dụng cụ dao cạo lông chuyên dụng, các nàng đã có thể dễ dàng loại bỏ hoàn toàn phần lông mọc trên da chỉ trong vòng 10 đến 15 phút. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do vậy, đây được coi là phương pháp chữa cháy hoàn hảo trong những lần các nàng chỉ có chút ít thời gian chuẩn bị trước khi đi chơi. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, an toàn, không đau. Khác hẳn với phương pháp qua, việc cạo lông sẽ không hề gây ra cảm giác đau đớn khi thực hiện. Điều duy nhất cần lưu ý là cẩn thận trong việc sử dụng dao cạo, nhẹ nhàng đưa lưỡi dao lướt trên bề mặt da, tránh gây sức da. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cùng với đó, cạo lông được coi là phương pháp cực kỳ an toàn, không gây ảnh hưởng tới sức khỏe, làn da. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không gây đau ví. Đơn giản là sắm một chiếc dao cạo loại tốt và một lọ gel bôi mềm mại với tổng thiệt hại chưa tới 200k. Các nàng đã có thể dọn dẹp sạch sẽ đống violon cứng đầu kia rồi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh những ưu điểm tuyệt vời, phương pháp cạo lông cũng có những nhược điểm mà các cô gái chắc chắn nên cân nhắc trước khi lựa chọn. Tuy nhiên, phương pháp này cũng có những nhược điểm mà các cô gái chắc chắn nên cân nhắc trước khi lựa chọn, bao gồm: không có hiệu quả lâu dài. Vì dao cạo chỉ cắt đứt ngang phần chồi lên trên bề mặt da của sợi lông, còn chân lông vẫn bám trên da, thế nên chỉ sau vài ngày, phần lông này sẽ tiếp tục mọc lên, từ đó đòi hỏi người ta phải thực hiện cạo lông liên tục. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel, dễ gây xước da. Nếu không có sự hỗ trợ của gel làm mềm da, việc cạo lông bằng dao cạo sẽ rất dễ làm xước da bởi lưỡi dao cạo thường khá sắc. Gây cảm giác ngứa ngáy khi lông mọc lại. Lông mọc lại sau khi cạo thường gây ra cảm giác ngứa ngáy vô cùng khó chịu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây được coi là một trong những điểm trừ to đùng của phương pháp này, lông cứng và dày hơn khi mọc lại. Việc cạo lông liên tục sẽ khiến sợi lông mọc lại trở nên cứng, dày và đậm hơn ban đầu, cực kỳ mất thẩm mỹ.
Lúc này, chị em sẽ phải cạo lông thường xuyên hơn, dẫn tới một vòng luẩn quẩn vô cùng mệt mỏi. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phương pháp qua lông là phương pháp khá quen thuộc với chị em bởi dễ thực hiện, lại đem tới hiệu quả nhanh chóng. Qua lông là phương pháp sử dụng hỗn hợp có chất kết dính thoa lên vùng da có lông rồi luộc mạnh để lấy đi phần lông mọc trên da. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây cũng được coi là phương pháp được rất nhiều chị em ưa chuộng. Bên cạnh phương pháp cạo lông, bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những ưu điểm của phương pháp này bao gồm: thao tác thực hiện đơn giản, không hề phức tạp. Các nàng chỉ cần đun chảy hỗn hợp sáp hoa hay tự chế một loại hỗn hợp hoa ở các nguyên liệu sẵn có trong bếp để bắt tay vào công cuộc giỏ ra xe. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giúp loại bỏ lông, đồng thời lấy đi phần tế bào da chết. Việc sử dụng sáp hoa không chỉ giúp loại bỏ tận gốc phần lông bám trên da mà hơn nữa, nó còn lấy đi cả lớp tế bào da chết, từ đó khiến tươi sáng và mịn màng hơn. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel, không tốn kém. Chỉ cần sắm một loại sáp hoa chất lượng, hay thậm chí là tự làm hỗn hợp hoa từ các nguyên liệu từ thiên nhiên, các nàng đã có thể thực hiện phương pháp hoa lông rồi. Hoa lông có thể gây ra những tác động tiêu cực cho sức khỏe làn da. Thế nhưng, phương pháp này cũng có thể gây ra những tác động tiêu cực cho sức khỏe làn da người diện. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, gây nên các vết thương dễ nhiễm trùng cho da. Việc giật mạnh sợi lông khỏi bề mặt da sẽ phần nào khiến các lỗ chân lông bị tổn thương. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, việc không đảm bảo vệ sinh trong công đoạn thực hiện hay thực hiện không đúng cách sẽ dễ dàng gây xước da, tạo điều kiện cho vi khuẩn tấn công, dẫn tới nhiễm trùng, mưng mủ. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguy cơ viêm nang lông cao. Việc hoa lông thường khiến lỗ chân lông bị giãn nở. Nếu không có các biện pháp làm xe khít lỗ chân lông, vi khuẩn sẽ dễ dàng xâm nhập vào làn da, gây viêm nang lông, khiến lông mọc dày và nhiều hơn. Sau khi hoa lông, lông sẽ mọc trở lại với mật độ dày hơn, sợi lông cũng dày và đen hơn. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel, khiến da nhạy cảm hơn. Việc thường xuyên tác động mạnh tới không chỉ bề mặt da mà hơn nữa còn tới cả các tế bào da, khiến làn da trở nên nhạy cảm và dễ tổn thương hơn. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phương pháp triệt lông vĩnh viễn bằng laser. Triệt lông vĩnh viễn bằng laser cũng được coi là phương pháp được nhiều chị em quan tâm. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng không phải ai cũng mạnh dạn lựa chọn phương pháp này bởi chi phí cao cũng như hiệu quả chưa thể trông thấy rõ ràng như phương pháp cạo hay hoa. Dành cho các nàng chưa biết, dưới đây là những ưu và nhược điểm của phương pháp này. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Triệt lông vĩnh viễn bằng laser là phương pháp được nhiều chị em quan tâm, thế nhưng không phải ai cũng mạnh dạn lựa chọn phương pháp này bởi chưa biết được rõ hiệu quả cụ thể mà nó đem tới. Ưu điểm: không cần mất công chuẩn bị. Nếu như các phương pháp cạo hay hoa lông đòi hỏi các nàng phải chuẩn bị dụng cụ hay nguyên liệu cho công đoạn triệt lông thì với phương pháp triệt lông vĩnh viễn bằng laser, chị em chỉ cần tìm tới dịch vụ tại các spa, trung tâm làm đẹp để được làm sạch vùng da có lông. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không đau. Với công nghệ máy móc hiện đại tại các cơ sở làm đẹp hiện nay, việc triệt lông bằng laser sẽ không gây cảm giác đau đớn, khó chịu cho các nàng trong quá trình thực hiện. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel, hiệu quả lâu dài. Việc sử dụng tia laser tác động tới sợi lông gây ức chế nang lông, khiến lông khó mọc lại, hay có mọc lại cũng rất yếu, mềm và mỏng.
Triệt lông vĩnh viễn bằng laser là phương pháp tốn kém hơn cả bởi cần tới sự trợ giúp của máy móc hiện đại. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Nhược điểm: tốn kém. Vì phương pháp này chỉ có thể được thực hiện tại các cơ sở thẩm mỹ có máy móc hiện đại, thế nên chị em buộc phải chi trả một khoản tiền không nhỏ cho việc triệt lông giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel, cần thực hiện theo liệu trình để thấy được hiệu quả rõ rệt nhất. Nếu như việc triệt lông bằng dao cạo hay sáp hoa có thể giúp chị em ngay lập tức có được làn da sáng mịn thì phương pháp triệt bằng laser đòi phải thực hiện theo liệu trình để thấy được hiệu quả rõ rệt. Cụ thể, hiệu quả triệt lông có thể trông thấy sau ít nhất 3 đến 5 lần. Trên đây là những ưu và nhược điểm của từng phương pháp triệt lông mà chắc chắn chị em nên nắm rõ trước khi quyết định lựa chọn một phương pháp để áp dụng cho bản thân. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, dẫu có lựa chọn phương pháp nào, các nàng cũng nên đặc biệt chú ý vào việc chăm sóc da sau khi triệt lông để hạn chế phần nào những tác động tiêu cực của chúng tới sức khỏe làn da. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cụ thể, hãy lưu lại ngay những tip chăm da sau triệt lông dưới đây để có được một làn da khỏe mạnh, sáng mịn. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để có được làn da khỏe mạnh sau khi triệt lông, các cô gái nhất định nên đặc biệt chú ý tới công đoạn dưỡng da hàng ngày. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi mới triệt lông, nên hạn chế để da tiếp xúc với xà phòng. Da thường khá yếu sau khi mới triệt lông. Do đó, việc để xà phòng hay các hóa chất tiếp xúc với làn da có thể dễ dàng khiến da bị kích ứng, bẩn đỏ, từ đó gây cảm giác khó chịu. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vệ sinh da thường xuyên. Việc triệt lông thường khiến lỗ chân lông mở rộng, từ đó các độc tố, bụi bẩn từ môi trường sẽ dễ dàng xâm nhập và gây hại cho làn da. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bởi vậy, các cô gái nên đặc biệt chú ý tới công đoạn vệ sinh da hàng ngày để đảm bảo làn da luôn khỏe mạnh, tránh xa tình trạng viêm da, nấm da, viêm nang lông. Sử dụng kem dưỡng ẩm là điều quan trọng hơn cả, giúp các cô gái bảo vệ sức khỏe làn da sau triệt lông. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kem dưỡng ẩm cho da. Việc triệt lông khiến làn da trở nên yếu hơn, từ đó da rất dễ rơi vào tình trạng khô, bong tróc do ánh nắng mặt trời và môi trường xung quanh làm đẩy nhanh quá trình oxy hóa. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bởi vậy, các cô gái nên đặc biệt chú ý vào công đoạn dưỡng ẩm cho da, bao gồm thoa kem dưỡng ẩm, sử dụng xịt khoáng kết hợp uống nhiều nước để làn da được sáng mịn và căng mướt. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sử dụng kem chống nắng. Da sau khi triệt lông thường khá nhạy cảm. Việc để da tiếp xúc trực tiếp với các tia cực tím như UVA, UVB sẽ khiến da dễ dàng rơi vào tình trạng sạm, nám, lão hóa sớm hay thậm chí là ung thư da. Thế nên, điều vô cùng quan trọng mà chị em cần nhớ sau khi triệt lông là chống nắng cho da bằng cách sử dụng kem chống nắng có chỉ số SPF 30. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để tránh những tác động tiêu cực từ tia cực tím, các cô gái đừng quên sử dụng kem chống nắng cho da sau khi triệt lông. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiểu được nhu cầu dọn sạch phần vi ô lon kém sinh trên da của nhiều chị em trong mùa du lịch, chuyên mục làm đẹp Eva đã xây dựng tuyến bài triệt lông mùa hè nhằm cung cấp cho quý độc giả những kiến thức cụ thể nhất về các vấn đề xoay quanh phương pháp làm đẹp triệt lông. Hãy cùng đón đọc các bài viết triệt lông mùa hè vào 6 giờ sáng các ngày thứ 4, 6, CN tuần này, 19, 21, 23 phần 6. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.